Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay là ngày 30 tháng 1, là ngày Chủ nhật rồi. Mình mới vừa đọc cái thông tin, mình cảm thấy rất là vui, cũng muốn chia sẻ đến cho tất cả các bạn. Video trước mình có chia sẻ các bạn thì ông Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp David Brown có đến Indonesia để mà đàm phán song phương những vấn đề liên quan về nông nghiệp. Bên cạnh đó thì có nói chuyện về vấn đề chương trình visa nông nghiệp luôn. Thì mình có xem một cái thông tin, ông Bộ trưởng Nông nghiệp cũng đã nói chuyện với Indonesia về vấn đề visa nông nghiệp rồi. Và phía Indonesia đã đồng ý cái chương trình visa nông nghiệp này. Và trong cái sự ký kết của Bộ trưởng Nông nghiệp David Brown với Indonesia có ký kết song phương về những cái xuất nhập khẩu về nông nghiệp giữa Úc và Indonesia. Trong đó thì có bàn luận về cái chương trình visa nông nghiệp, và nước Indonesia là rất là muốn tham gia cái chương trình visa nông nghiệp này. Thì hôm nay các bạn biết được rằng là nếu như cái chương trình visa nông nghiệp này mà chỉ có một nước đồng ý tham gia ký kết vô cái chương trình visa nông nghiệp và ký kết song phương thì có nghĩa là gì? Thì có nghĩa là nếu như một cái quốc gia nào đó trong 10 nước ASEAN mà ký kết song phương với Úc về cái chương trình visa nông nghiệp này, có nghĩa là cái chương trình cái visa nông nghiệp này sẽ chính thức vận hành và phát hành. Không cần phải 10 nước ký hết, đợi 10 nước ký hết thì visa mới vận hành và phát hành. Chỉ cần một trong 10 nước ASEAN ký kết thôi. Thì mình thấy cái thông tin mới là Indonesia đang đợi để mà ký kết với chính phủ Úc, và họ rất là muốn tham gia cái chương trình này. Và sau cái cuộc nói chuyện 3 ngày của Bộ trưởng Nông nghiệp đi qua Indonesia nói chuyện thì họ đã đồng ý và chấp thuận. Có nghĩa là hai nước nói chuyện song phương với nhau rồi và đồng ý rồi, chỉ còn chính thức ký kết vô trong cái chương trình của visa nông nghiệp này thôi. Thì tại Indonesia họ đã ký kết một số cái văn bản về vấn đề buôn bán nông sản của hai nước và hợp tác với nhau về vấn đề nông nghiệp của hai nước, thì chỉ ký kết về những cái phần đó. Còn họ nói chuyện về cái chương trình visa nông nghiệp thì hai nước đã thống nhất ý kiến của mình và đồng chấp thuận những cái điều kiện song phương của hai nước về cái chương trình visa nông nghiệp này. Có nghĩa là đã nói chuyện ở song phương tại Indo rồi, bây giờ chỉ về nước Úc thì để làm hết tất cả mọi cái thủ tục giấy tờ rồi ký một cái nữa về vấn đề visa nông nghiệp này, thì đồng nghĩa là cái chương trình visa nông nghiệp này chính thức được phát hành. Và nếu như có ai đó đi chăng nữa, hay là bất cứ người nào nói chăng nữa, hay bất cứ cái gì đi chăng nữa, thì visa nông nghiệp cũng đã phát hành rồi. Thì đây là một cái tin. Thứ nhất là bà Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cũng đã hứa, và trong cái tháng 1 này, có nghĩa là gần cuối rồi, bữa nay là 30 tây rồi, thì sẽ có một cái nước sẽ ký kết tham gia. Thì mình cũng rất là hy vọng là trong ngày 30 tây này, hoặc là trễ lắm là ngày mai là ngày 31 tây, là sẽ có kết quả là công bố là visa chính thức phát hành. Thì mình rất là vui mừng khi cái điều này mình đọc được những cái tin tức này, và cũng muốn chia sẻ liền đến cho tất cả các bạn. Bởi vì chỉ cần một quốc gia đăng ký, chỉ cần một nước qua ký là cái visa này nó phát hành. Và khi cái visa phát hành thì mình sẽ biết được là cái tính điều kiện cụ thể về vấn đề độ tuổi và vấn đề tiếng Anh như thế nào. Thứ nhất là khi mà Úc ký với lại Indonesia thì sẽ có cái điều kiện cụ thể với những cái người dân của họ. Mình nghĩ là hai cái nước đã nói chuyện song song rồi và đã hiểu cái vấn đề của visa nông nghiệp và cần cái gì rồi. Thì khi mà trên bản ký công bố với Indonesia thì sẽ phát hành cho Indonesia, và điều kiện cụ thể để tuyển công nhân qua đây là làm gì, và sẽ phát hành công bố một cách công bố. Thì lúc đó mình cũng sẽ biết được là tại Indonesia họ đang tuyển về vấn đề độ tuổi và tức là tiếng Anh về vấn đề này. Nhưng bất cứ cái gì mình thắc mắc bao lâu nay thì mình sẽ tìm hiểu từ Indonesia, mình mới biết được cái điều kiện cụ thể của nó là như vậy. Và cái điều đó thì mình nghĩ là cũng sẽ áp dụng cho 10 nước ASEAN cũng giống như vậy, và không có gì khác biệt cả. Bởi vì nó là một cái chung dành cho 10 nước ASEAN, không phải quốc gia này là như vậy và quốc gia khác nó như vậy, không phải. Mình nghĩ nó là một cái chung luôn. Cho nên chính vì vậy thì mình rất là mong chờ và cũng rất là vui khi thấy được một cái thông tin như vậy. Và để mình nghĩ là trong ngày hôm nay hoặc ngày mai, theo mình nghĩ
theo mình nghĩ thì sẽ có cái sự công bố chính thức về cái chương trình visa, bởi vì hai nước đã nói chuyện rồi và ông Bộ trưởng Nông nghiệp thì cũng đã kết thúc cái chuyến đi thăm Indonesia và có cái cuộc trò chuyện với đài Sky News để mà nói về cái chuyến đi của mình. Thì ông ta rất là vui mừng để mà nói lên là đã có sự nói chuyện song phương với Indonesia và cái chương trình visa nông nghiệp này cho Indonesia sẽ xúc tiến một cách nhanh chóng. Và mình cũng chia sẻ cho các bạn những cái thông tin được đăng tải trên cái bài báo news.com.au với lại cái trang skynews.com để nói về cái sự việc này như vậy ha. Thì hôm nay trên cái trang news.com.au có đăng một cái thông tin vào 22 giờ trước của skynews.com.au. Indonesia rất muốn đăng ký AG visa nông nghiệp của Úc. Little Brown, Bộ trưởng Nông nghiệp David Little Brown cho biết Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Mary Pence đã đưa ra một dấu hiệu mạnh mẽ rằng các cuộc đàm phán về thị thực nông nghiệp cho Úc đã gần hoàn tất. Ông Little Brown nói với Sky News Australia, Indonesia là một trong 4 quốc gia đã được chuẩn bị để đặt tên mình là một trong những quốc gia mà chúng tôi đang đàm phán song phương. Tôi đã gặp người mà họ gọi là Bộ trưởng Nhân lực và cô ấy rất cởi mở về thực tế rằng họ rất muốn đăng ký. Mary Pence và bộ phận của cô ấy phụ trách việc này. Mary đã cho chúng tôi một dấu hiệu mạnh mẽ rằng các cuộc đàm phán đó gần như đã hoàn tất và chúng tôi sẽ sớm thấy một kết quả tích cực. Thì các bạn thấy Indonesia là một trong 4 quốc gia mà rất muốn tham gia về cái chương trình visa nông nghiệp này. Thì ông Bộ trưởng Nông nghiệp đã đi tới Indonesia nói chuyện rồi và hai nước nói về cái chương trình visa nông nghiệp này. Thì để có cái sự thống nhất về một cái ký kết song phương giữa hai quốc gia cho cái visa nông nghiệp, thì Indonesia là một cái quốc gia nói tôi rất là muốn, ok, những cái điều kiện của anh vậy, ok, hai nước đã thống nhất với nhau rồi, đồng ý chấp nhận để tham gia. Thì muốn cái chương trình này nó bắt đầu nó phát hành thì hai nước đã có sự thống nhất ý kiến rồi, ông Bộ trưởng Nông nghiệp này mới đem những cái ý kiến đó đem về cho bà Bộ trưởng Bộ Ngoại giao. Thì bởi vì cái công việc này là công việc của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao chứ không phải là ông Bộ trưởng Nông nghiệp ông ký. Ông Bộ trưởng Nông nghiệp cũng không có ký được, mà muốn ký được cái ký kết song phương này thì Bộ trưởng Bộ Ngoại giao bà Mary Pence bà mới bắt đầu ký vô. Thì khi đem những cái tin tức từ Indonesia, cái chuyến công du 3 ngày rồi đem về để đưa cho bà Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, bà nói ok, những cái văn bản này họ đã đồng ý chịu rồi, thì nước Úc sẽ ký kết vô và đóng cái mộc cái kịch rồi, đã có cái sự đồng ý và thống nhất rồi. Thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là ngày hôm nay, có thể là ngày mai và có thể là 1-2 ngày nữa, thì mình nghĩ trong cái tháng 1 này, với cái lời hứa của bà Bộ trưởng Bộ Ngoại giao với bản thân của mình, với Thủ tướng, là sẽ có ít nhất một cái quốc gia sẽ ký kết. Thì bây giờ đây là một cái thông tin mà Indonesia là một trong 4 cái quốc gia muốn tham gia cái chương trình này, thì Indo là cái nước đầu tiên. Thì mình nghĩ là trong ngày hôm nay và trong ngày mai sẽ có cái kết quả chính thức. Indonesia đã ký kết song phương và sẽ công bố trên những cái phương tiện truyền thông đại chúng. Thì mình chia sẻ cái điều này để các bạn có một cái niềm vui, để các bạn biết được rằng chỉ cần một quốc gia ký kết vào cái chương trình visa nông nghiệp này thì có nghĩa là chương trình visa nông nghiệp sẽ chính thức vận hành và phát hành, và nước quốc gia đầu tiên sẽ được cấp visa nông nghiệp đó chính là Indonesia. Thì mình cũng hy vọng là 3 quốc gia còn lại, thì trong đó có Việt Nam mình, để Việt Nam sau cái Tết, đây là một cái niềm vui trước thềm năm mới, bước vào một cái Tết Nguyên Đán tại Việt Nam. Và sau cái Tết Việt Nam thì tiếp đó là một cái niềm vui nữa, đó chính là Việt Nam tham gia vào cái chương trình visa nông nghiệp này, để các bạn có thể sau cái Tết thì các bạn có thể là có sự chuẩn bị để mà tham gia vô cái chương trình visa nông nghiệp để qua Úc làm việc ha. Ok, mình cũng xin kết thúc video clip này đây. Chúc cho tất cả các bạn luôn bình an và hạnh phúc, nhớ giữ sức khỏe và hãy cố gắng học thêm tiếng Anh ha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những video clip sau của mình nha. Bye bye.